Bạn đã bao giờ cảm thấy cuộc sống của mình giống như đang mắc kẹt trong một vòng lặp không? Mỗi ngày thức dậy, ta làm những việc giống nhau, ta gặp những vấn đề giống nhau, và rồi tự hỏi, tại sao mọi chuyện cứ xảy ra với mình không? Tôi đã từng như vậy. Tôi từng nghĩ, cuộc sống của mình không công bằng, người khác sai, nhưng mình lại là người chịu khổ. Bạn đã bao giờ có cảm giác mọi chuyện trong cuộc sống dường như đều nhắm vào mình không? Gia đình không hiểu mình, người khác đối xử không tốt với mình, công việc thì áp lực, tâm thì mệt mỏi. Và có những lúc tôi từng nghĩ, có phải cuộc đời này đang bất công với mình không? Nhưng rồi có một ngày, tôi nhận ra một điều khiến tôi thay đổi hoàn toàn. Có thể, vấn đề không nằm ở thế giới này, mà nằm ở chính cách tôi nhìn thế giới. Có thể, vấn đề không nằm ở thế giới bên ngoài, mà nằm ở chính tôi. Trong hành trình tu luyện và quan sát chính mình, tôi bắt đầu hiểu ra một khái niệm mà trước đây tôi nghe rất nhiều, nhưng chưa từng thực sự hiểu sâu. Đó là hướng nội. Hôm nay, tôi không kể câu chuyện của ai cả. Tôi chỉ muốn chia sẻ những gì tôi đã trải qua, đã vấp phải và đã nhận ra. Và có thể, bạn cũng sẽ thấy một phần của mình trong câu chuyện này. Trước đây, tôi là một người khá nhạy cảm với đúng sai. Ai nói sai về tôi khó chịu. Ai hiểu lầm tôi muốn giải thích cho rõ. Ai đối xử không tốt với tôi nhớ rất lâu. Nhìn bề ngoài tôi có thể im lặng, nhưng bên trong là rất nhiều suy nghĩ. Tôi từng nghĩ, mình không sai, tại sao mình phải chịu đựng điều đó? Và chính suy nghĩ đó khiến tôi sống trong trạng thái căng thẳng kéo dài. Có những giai đoạn, tôi cảm thấy rất mệt mỏi với con người và các mối quan hệ. Không phải vì tôi yếu đuối, mà vì tôi luôn muốn phân định đúng sai đến cùng. Nhưng càng phân định, tôi càng mệt. Trước đây, tôi là một người rất hướng ngoại. Không phải theo nghĩa giao tiếp, mà là trong cách nhìn nhận vấn đề. Bất cứ chuyện gì xảy ra, phản ứng đầu tiên của tôi luôn là: ai làm sai? Ai khiến mình khó chịu? Ai phải chịu trách nhiệm? Tôi hiếm khi tự hỏi, mình có vấn đề gì không? Có những lúc tôi bị hiểu lầm. Có những lúc tôi bị đối xử không công bằng. Có những lúc tôi cảm thấy mình là nạn nhân. Và tôi tin rằng mình đúng. Nhưng càng sống lâu trong trạng thái đó, tôi càng thấy mệt mỏi. Không phải vì người khác, mà vì trong lòng tôi lúc nào cũng đầy oán trách, đầy sự khó chịu và có phần bất mãn. Tôi nhận ra mình đang sống trong một trạng thái rất nặng nề. Sau này, khi bước vào tu luyện và bắt đầu học cách nhìn lại chính mình, tôi dần nhận ra điều rất quan trọng là: thứ nhất, không phải mọi cái sai đều cần ta phản ứng. Trước đây, tôi luôn nghĩ sai là phải sửa, không đúng là phải nói. Nhưng thực tế, có những điều, nếu tôi cứ giữ tâm phải thắng, thì cái mất không phải là đúng sai, mà là tâm mình không còn bình hòa nữa. Tôi bắt đầu tự hỏi, điều này có đáng để mình bận tâm không? Và rất nhiều lần, câu trả lời là không. Điều thứ hai là cảm xúc tiêu cực không đến từ người khác. Tôi từng nghĩ người ta làm vậy nên mình mới khó chịu. Nhưng sau nhiều lần quan sát chính mình, tôi nhận ra một điều. Cùng một sự việc, có lúc tôi khó chịu, có lúc tôi lại không khó chịu. Vậy thì,
Vấn đề không nằm ở sự việc, mà nằm ở tâm trạng và nhận thức của tôi lúc đó. Điều này khiến tôi bắt đầu thay đổi cách nhìn. Thay vì hỏi, ai làm mình khó chịu? Tôi chuyển sang hỏi, tại sao mình lại khó chịu? Điều thứ ba là, hướng nội không phải là tự trách mình. Ban đầu, tôi hiểu sai hướng nội. Tôi nghĩ đó là, chắc mình sai rồi. Chắc mình chưa đủ tốt. Nhưng càng đi sâu, tôi càng hiểu. Hướng nội không phải là tự trách mình, mà là nhìn rõ mình. Nhìn rõ tâm mình đang động ở đâu, chấp trước ở đâu, và vì sao mình lại phản ứng như vậy. Đó là một quá trình. Không dễ, nhưng rất thật. Trước đây tôi nghĩ, khổ là do hoàn cảnh. Nhưng sau này tôi bắt đầu đặt câu hỏi, tại sao cùng một hoàn cảnh, có người gục ngã, có người lại vượt qua? Có thể, khổ đau không phải là để tiêu diệt con người, mà là để thức tỉnh con người. Khi tôi bắt đầu nhìn những khó khăn như một tấm gương, tôi không còn hỏi, tại sao lại là tôi? Mà chuyển sang, mình cần học điều gì từ chuyện này? Chỉ một thay đổi nhỏ trong cách nghĩ, nhưng cảm giác bên trong hoàn toàn khác. Ban đầu, tôi hiểu sai về hướng nội. Tôi nghĩ hướng nội là tự trách bản thân, nhẫn nhịn mọi thứ và chịu đựng. Nhưng càng đi sâu, tôi nhận ra, hướng nội không phải là tự dằn vặt mình, mà là nhìn rõ những chấp trước của mình. Ví dụ, khi tôi tức giận thì tôi nghĩ rằng, có phải vì tôi bị tổn thương? Hay vì cái tôi của tôi đang bị chạm vào? Khi tôi khó chịu thì có phải vì người khác sai? Hay vì tôi muốn họ phải theo ý mình? Tôi bắt đầu nhìn thấy những thứ trước đây mình không thấy. Đó là tâm hơn thua, tâm ích kỷ và tâm muốn kiểm soát. Những thứ này trước đây tôi luôn nghĩ là bình thường. Nhưng thực ra, đó chính là nguồn gốc của khổ đau. Điều này có đúng không? Tôi nhớ có một giai đoạn, tôi bị hiểu lầm trong một mối quan hệ. Nếu là trước đây, tôi sẽ tìm cách giải thích, thậm chí tranh luận để làm rõ. Nhưng lần đó tôi chọn im lặng. Không phải vì tôi yếu, mà vì tôi muốn thử một cách khác. Tôi quay về nhìn lại chính mình rằng, tại sao mình lại khó chịu khi bị hiểu lầm? Có phải vì mình muốn người khác công nhận mình không? Có phải vì mình đang giữ cái tôi quá lớn không? Những câu hỏi đó không dễ trả lời. Nhưng khi tôi dám đối diện, tôi nhận ra một điều. Thứ khiến tôi đau không phải là lời nói của người khác, mà là sự chấp trước vào hình ảnh của chính mình. Khi buông xuống được một phần, tôi cảm thấy nhẹ đi rất nhiều. Và điều thú vị là, mối quan hệ đó cũng dần dịu lại. Có một chuyện mà tôi nhớ rất rõ. Trước đây, trong gia đình, có những lúc tôi cảm thấy người khác không hiểu mình. Tôi từng giải thích, tranh luận và thậm chí là phản ứng mạnh. Nhưng kết quả là, không những không tốt hơn, mà còn tệ hơn. Sau này, tôi thử một cách khác. Tôi không cố gắng thay đổi họ nữa. Tôi chỉ làm một việc. Nhìn lại mình trước. Tôi tự hỏi, mình có đang quá cố chấp không? Mình có đang muốn đúng không? Mình có đang thiếu bao dung không? Điều đó khiến tôi tin rằng, nội tâm của một người có thể ảnh hưởng đến môi trường xung quanh nhiều hơn mình tưởng. Chúng ta đang sống trong một xã hội mà ai cũng muốn mình đúng, ai cũng muốn được công nhận, và ai cũng muốn bảo vệ cái tôi của mình. Và vì vậy, mâu thuẫn gần như là điều không thể tránh khỏi, nhưng điều tôi nhận ra là càng tranh đúng sai,
con người càng xa nhau. Càng hướng nội, con người càng gần lại. Trước đây, tôi nhìn ra ngoài rất nhiều. Tôi đặt câu hỏi rằng, xã hội này sai ở đâu? Người kia chưa đúng chỗ nào? Nhưng càng nhìn ra ngoài, tôi càng cảm thấy bất lực. Cho đến khi tôi thử một cách ngược lại, nhìn vào bên trong con người mình. Và tôi nhận ra, khi tôi bình hòa hơn thì hoàn cảnh bớt căng thẳng. Khi tôi bao dung hơn thì người khác dễ chịu hơn. Khi tôi buông xuống thì mọi thứ tự nhiên nhẹ đi. Không phải xã hội thay đổi, mà là tôi thay đổi cách đối diện với xã hội. Chúng ta đang sống trong một xã hội rất đặc biệt. Mọi thứ đều xảy ra nhanh chóng. Thông tin nhanh, cảm xúc nhanh, phản ứng cũng rất nhanh. Chỉ cần một chuyện nhỏ cũng có thể gây ra tranh cãi lớn. Và điều đáng nói là hầu hết mọi người đều nhìn ra lỗi của người khác rất nhanh, nhưng lại rất khó nhìn thấy lỗi của chính mình. Tôi cũng từng như vậy. Nhưng khi nhìn lại, tôi thấy một điều đáng suy ngẫm. Nếu ai cũng chỉ nhìn ra bên ngoài, thì mâu thuẫn sẽ không bao giờ kết thúc. Chỉ cần một người bắt đầu hướng nội, thì vòng lặp đó có thể dừng lại. Nhưng điều này không dễ. Bởi vì hướng nội đòi hỏi một điều mà không phải ai cũng muốn làm. Đó là thừa nhận mình chưa hoàn thiện. Có phải vậy không? Từ những trải nghiệm đó, tôi đúc kết ra mấy điều sau. Thứ nhất là khổ không phải là điều xấu. Có rất nhiều thay đổi của tôi. Bắt đầu từ những lúc khó chịu nhất và khổ đau nhất. Nếu không có những mâu thuẫn đó, có lẽ tôi sẽ không bao giờ nhìn lại chính mình. Thứ hai là hướng nội chính là con đường nhanh nhất để thay đổi cuộc sống. Hướng nội là chìa khóa vạn năng của người tu luyện. Trước đây, tôi tìm cách thay đổi hoàn cảnh. Sau này, tôi hiểu rằng muốn thay đổi hoàn cảnh thì phải thay đổi tâm của mình trước. Thứ ba là tu luyện không phải là điều gì xa vời. Không phải lên núi. Không phải tách khỏi xã hội. Mà là một suy nghĩ thiện hơn. Mỗi lần nhẫn thêm một chút. Những điều rất nhỏ. Nhưng tích lũy lại thay đổi con người rất lớn. Đến bây giờ, tôi không dám nói mình đã hiểu hết hướng nội, nhưng tôi biết chắc một điều. Khi tôi ngừng nhìn ra ngoài để trách móc, và bắt đầu nhìn vào trong để thay đổi, cuộc đời tôi đã rẽ sang một hướng khác. Không phải vì cuộc sống dễ dàng hơn, mà vì tâm tôi không còn nặng nề như trước. Nếu bạn hỏi tôi, hướng nội là gì? Tôi sẽ không trả lời bằng lý thuyết. Tôi chỉ có thể nói rằng, đó là khi bạn dừng lại, và thật sự nhìn vào chính mình. Tức là ta không né tránh, không biện minh, và ta không đổ lỗi. Chỉ đơn giản là nhìn thấy mình rõ hơn một chút mỗi ngày, và từ đó thay đổi một chút mỗi ngày. Nếu có một điều tôi muốn nói với chính mình trước đây, thì tôi sẽ khuyên chính mình là đừng cố thắng trong mọi cuộc tranh luận, đừng cố chứng minh mình đúng, và đừng quên nhìn lại chính mình. Bởi vì đôi khi, thứ cần thay đổi nhất không phải là người khác, mà là chính cách mình đối diện với mọi việc. Tôi không dám nói mình đã làm tốt, nhưng tôi biết mình đã khác trước rằng tôi bớt nóng hơn, tôi bớt chấp trước hơn, tôi nhẹ nhàng hơn với người khác và với chính mình. Và điều quan trọng nhất là tôi không còn cảm thấy mình là nạn nhân của cuộc sống nữa. Tôi hiểu rằng cuộc sống không phải để mình chịu đựng, mà là để mình tu luyện và trưởng thành. Bạn có nghĩ vậy không? Nếu bạn đã nghe đến đây,
Có lẽ bạn cũng đã từng trải qua những cảm xúc tương tự. Bạn đã bao giờ thử hướng nội chưa? Hay bạn có một trải nghiệm nào khi bạn thay đổi bản thân và mọi thứ xung quanh cũng thay đổi không? Bạn có thể chia sẻ ở phần bình luận. Tôi sẽ đọc và cùng bạn suy ngẫm. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.